Bỏ đây.
nha. Rồi, giỏi quá. Con đây. To nha. Nhỏ. Con cho vào đây. Đi đâu, đi đâu, đi đâu. Ở đây tụi chó này. Dạ con với. Không mẹ. To quá không con? Sao con bỏ đây? Con bỏ lên chứ. Con ơi, này, hiểu không? Được nha. Không tội. Đi nào, đi nào, đi nào. Đi đó. Đi chơi nào. Hôm nay con về Dễ mà. Con muốn chào với mẹ. Cái này rụng nè. Cô ba cả. Nhìn đi, nhìn. Oh my god. Con như vậy. Vật. Mắt vui vẻ lắm.
lấy tạ cái chỗ chả được cái gì cái chỗ tạ cái tấn đây. Chica. Nó mà dế qua nhà hết rồi nhá, chứ đừng nói lỗ dế, nhặt để ra, để nhặt rồi như kiểu nhặt cả. Thế là một củ chắc được 2 nặng à, hay 1 nặng? Để đi mình tưởng thấy ba bà đấy để bơ béo ấy. Đi mất. Nhiều người còn tốt, nhặt cũng tốt. Nên là bới. Mình nhặt nó bỏ lỗi, họ nhặt thì mình đỡ phải nhặt cái việc gì ở bới. Không mà bới, biết hôm nào bới. Cả buổi sáng đào chưa được một điều. Nếu nhặt đều liên quan, củ to cũng hết vào rồi. Cho chứ. Cho. Có cơm tối rồi chả chưa? To quá. Đẹp thật đấy. Tên rồi là nhưng nhặt loại 2. Bà Nhung á thì loại 2 thôi. Chứ mình cũng phải cố. Em ơi, vào cái chơi à? Ăn đấy, củ to này. Đây, đúng rồi, nhé. Đây, không sợ nhá. Đây, Thì bác kéo kìa. đây. Con lên lấy con chim đi. Cầm củ to này đến sông. Rồi à? Chơi tí xong rồi vào nhà nó cứ mưa vào nhà. Chơi tí xong vào nhà mưa nhá. Dạ đi. Con dạ đi. Con già cô đi, con già đi. Dạ. À. Nắng cho mẹ nào. Đó nha. Đẹp nha. Em cho phép anh quậy em tí. Em cứ kéo cày thoải mái vô tư đi. Đi đi. Đi đi con, không sao hết nha. Đi Đấy, đi, cứ đi đi. Rồi, ok. Đi đi. Đi nay mai cho vào hợp tác xã nhá. Hình như là mai là sinh nhật nó đấy. Mai là sinh nhật nó đấy.
Ừ. Xem nào. Một năm đấy thì 16 năm đúng không? 16 năm kia 11 năm. 11 năm là 20 Cái năm lặng ấy, cho vào cái năm lặng đi. Trời ơi, kiếp gọi điện ấy chứ. Ui giời, con cua đang bảo mà hôm nay mà không mang con cua này đi thì đây. Các mình bán cho con đấy. Con nào?
em nhọc em lên đường về lã lấy 20. Đấy. Đó. Tao chỉ mua 10.000 mà giờ mày lấy như 25.000 nào. 25.000 2 cân. Ta lấy để ăn dần cháu mới đào luôn. 4 cân 4. Đấy thì họ bán đẹp mà đang 15. Vẫn được đăng bài rồi. Đẹp mà tôi đang còn nhiều lắm ra. Mấy lít đây. Đúng vậy bà bán này. Mua lại còn mua chơi, mua xong làm cái chân kia về lên cả ngu cả. Con chân. Bạn nhà cái này rách. Mua khoai tây để đây có tối đâu. Cho ta cái thứ to nào. Cần cho cô đây con. Tao thấy đẹp thì lấy như tao còn nhiều. Khổ quá, mẹ con khổ quá. Cái này dùng 2 đường 1. 3 này. 3 cân 8 này. Bọn này lên 7 cân 1. Vinh dụ của bà đi mà. Mua thêm mẹ con mà. Rồi ai mua. Vào mua đi anh.
vậy á? Nhà mình ấy, em uống hết nước chưa? Hết nước chưa? Uống nước đi. Nào uống nước để đi khám nhá. Uống nước đi. Bibi, uống nước nhá. Bibi, đi khám nhá. Đi khám bác sĩ nhá. Rồi đi khám nhá. Bibi ơi, đi khám nhá. Đi khám bác sĩ nhá. Mẹ cho con đi khám bác sĩ ơi. Con đi. Đi khám nào. Đi khám nha. Đi khám nhá. Đi khám bác sĩ nhá. Đi khám bác sĩ nha. Rồi, đi khám bác sĩ để khỏi nhá. Rồi, khổ thân em nhá. Đi khám nhá. Giỏi quá. Đi. Em đừng qua để đi nào, đi nhanh không tối nào. Đi nhanh không tối nhá. Đi nhá. Đi nhá. Rồi, đi khám bác sĩ nhá. Ôi trời ơi. Đi ra. Đôi lại mũ nào, nhanh. Nhanh đi không tối nhá. Để đôi mũ cho mày ai nhá. Rồi đi nào. Đi nào. Nhanh không tối con ơi, tối. Đi nha. Khám nha. Đi. Đi.
Con này chân nó bị liền giống như máy không đúng không? Không nhờ gì không? Về nhá. Đi về đây. Rồi, tối rồi. Đi xuống nha. Có đau không? Đi rồi, tối rồi nè.